Xin chào mọi người. Hôm nay mình làm bài review này là do học từ anh Phạm Tuấn ra. Bài lấy cái tiêu zin của FZ 150i ra nha. Mấy bạn coi rõ nha. Này là tiêu zin. Thì mình có rút kinh nghiệm từ anh Phạm Tuấn ra là anh cắt rời cái tiêu zin này ra luôn. Cắt rời tiêu zin này ra. Nhưng mà mình chỉ cắt một cái lớp ở ngay cái đường hàn vô thôi, rồi mình rút ra, không cần phải đồ gạch gì hết. Khi nào mà không muốn xài nữa, không muốn ấy nữa thì mang đi hàn hoặc là khoanh lỗ ở đây, bắn ốc vô bình thường, giống như cái bộ độ vậy đó. Thì âm thanh thì giờ để mình làm lại âm thanh cho mấy bạn nghe. Lấy tiêu zin của cái bô zin ra rồi. Bô này là hoàn toàn chưa móc gì nha mấy bạn, còn nguyên zin hết. Đây là tiếng của mình lấy cái còn tiêu zin vô nè. Đó, này mình lấy tiêu zin ra nè. Nói chung là âm thanh của nó thì lực hơn, mà EQ thì không bị ảnh hưởng gì, theo mình nghĩ là như vậy thôi. Còn mấy bạn nếu như mà chuyên nghiệp hơn thì cứ map EQ lại, tune EQ lại. Mình là ở Vũng Tàu nha. Rồi, cảm ơn mấy bạn coi clip.